Mến chào cô bác anh chị, các bạn và các em. Không chỉ khoai lang hay là khoai môn mà bí đỏ cũng có thể làm được bánh tôm chiên giòn rụm luôn. Bước vào mùa thu khoảng tháng 9 cho đến tháng 10, 11, rất nhiều bí đỏ. Hôm nay Vân Khuyên chia sẻ công thức và cách làm bánh tôm chiên bí đỏ. Công thức này Vân Khuyên rất thích bởi vì bột bánh giòn ngon và giòn lâu, với cách làm không bị hút dầu. Nguyên liệu mình có tôm, mình lựa cái tôm nhỏ nhỏ này nè. Tôm này mình mua loại 61-70. Liều lượng cụ thể Vân Khuyên sẽ để trên màn hình, anh chị em và các bạn nhìn qua để biết. Quan trọng là mình phải pha được cái bột để chiên giòn. Nếu như có bột chiên giòn thì mình khỏi pha, còn nếu không có thì pha giống như Vân Khuyên. Đây là tinh bột bắp 40g, 260g bột mì nữa, cộng chung là 300g, hai loại bột. Đây là bột nổi baking powder, 1 muỗng cà phê vung, 5g, 2/3 muỗng cà phê muối, 5g. Nếu như ăn chay thì mình không có cho bột tỏi, còn không ăn chay thì cho 1/2 muỗng cà phê bột tỏi, tức là khoảng 1-2g vậy đó. Rồi tiêu trắng, còn không có thì mình cho tiêu đen. Sau đó mình trộn lại, rây qua cho đều. Rồi từ cái bột này mình được 300g, sẽ lấy ra đây 200g, cái còn lại mình để dành, khi nào cần làm là có liền. Nước lạnh lấy 280ml hay là 280g. Sau đó mình cho từ từ, rồi cho vào quậy cho nó không có bị ốc trâu. Trong lúc mình để bột nghỉ cho nở thì mình đi làm bí với lại tôm, đặt rau, làm đồ chua, pha nước mắm ăn kèm. Để làm tôm không tanh mình cho vào đây 1 muỗng canh đường. Trong thau là 1,5 lít nước, mình cho nửa muỗng canh muối. Mình phải cắt cái này nè, cho nó bỏ đi cái bán đó, chúng nó mình ăn cho nó dễ, không thôi là dễ bị đau. Tôm này là tôm đông đá, thành thử ra anh chị em và các bạn chờ cho nó hơi mềm chút xíu rồi mình mới ngâm vào trong đây. Bởi vì không thôi là nếu như mà còn cứng quá mà mình ngâm á thì lúc đó nó sẽ dễ bị tan hết, mất chất ngọt. Đó, mình kéo ra nè. Sau khi lấy xong cái chỉ lưng rồi, cái mình đi rửa lại thiệt sạch, xả lại. Rồi nhớ để thiệt ráo luôn. Bí có nhiều loại, mình lấy cái loại này, bào vỏ xong rồi rửa thiệt sạch luôn. Cứng quá. Nó cứng như vậy thì nó giống khoai lang. Với nửa ký tôm mình cho 1/2 muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê đường, chút xíu tiêu, cho một xíu bột tỏi hoặc là bột hành, 1/3 muỗng cà phê. Cái này cũng có nơi người ta làm tôm lớn, nhưng mà nếu chị em mình có nít á thì làm cái tôm nhỏ giống mình khuyên, để cho nít nó ăn được cái vỏ luôn. Cắt sợi hoặc là mình có cái đồ bào này, hoặc không thôi thì mình cắt ra. Nhớ mang bao tay để không thôi nó dính, chút nữa mình rửa khó ra lắm. Đó, anh chị và các bạn cắt khoảng 2,5mm. Cái bí này nó chắc lắm, cắt cái này hơi nặng so với bào. Bí không có ruột, cái bí nó không có một chút hột nào luôn đó anh chị em và các bạn. Tiếp theo mình làm nước mắm. Mình làm xong hết mọi thứ rồi đi chiên là ăn luôn. 1 tép tỏi với lại ớt, xay hoặc là bằm nhuyễn cũng được luôn, hoặc là giã. Một cái cup là 240ml, còn cái chén này là 280ml. 2 muỗng canh vuông đường, mỗi muỗng khoảng 20g, 2 muỗng là 40g cho đến 50g. 1 chén nước 280ml. Cái này mình sẽ pha nó loãng loãng
Vắt vào đây một miếng chanh khoảng 10 ml. Lấy dao mình lấy luôn cái cơm chanh này cho nó thơm. Quậy cho thiệt tan. Cho 3 muỗng canh nước mắm. Rồi nếm lại tùy theo khẩu vị gia đình, chua chua, ngọt ngọt, mặn mặn, ít mặn. Rồi cho tỏi ớt nữa là xong. Để cho ngon, chị em nào có ăn bột ngọt thì mình cho khoảng một đầu đũa như vậy nè. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ thì mình mới cho dầu vô chiên và cho nhiều dầu để cho nó không có bị hút dầu. Khoảng 700g. Lúc mình đi nấu dầu thì mình mới cho bí vô đây. Khi trộn vô là anh chị em và các bạn sẽ nhìn thấy cái bột nó áo hết luôn. Cái bí đỏ này không có còn dư, hoặc là còn dư chút xíu à. Mình lấy cái vá này cho lên một lớp mỏng thôi. Xong cái mình nhúng cái con tôm nè, mình cho nó lên trên. Thích nhiều thì nhúng nhiều, 3 con luôn cho nó ngon. Khi dầu nóng thì mình cho vô chiên. Tiếp tục quay qua bên đây, mình lại cho tí tí vô. Cái bột chiên giòn này nó giòn cực kỳ luôn. Mình sẽ chiên 2 lần cho đó cái này cứng lại rồi nè. Thì lúc đó mình vớt ra. Cho lên đây chút xíu nữa mình chiên nữa. Và để trung bình. Khi mình chiên nhiều thì phải nâng lửa lớn lên. Cái con tôm này anh chị em và các bạn nhớ nhúng bột cho phủ hết, để chút nữa mình ăn cái giòn đó. Đồng thời là nó dính vào trong cái miếng khoai, miếng bí. Trời ơi, mình chiên bí mà mình cứ nói lộn khoai. Bởi vì thường cái món này là người ta chiên với khoai. Khi cái miếng này nó cứng nè thì lúc này mình vớt ra, để qua đây. Tiếp tục cho cái khác. Bánh giòn nhưng mà không có nhiều bột. Mình chiên nhiều tôm luôn, bởi vì con gái mình nó thích ăn tôm chiên như vậy nè. 5 con. Bây giờ bếp mình sẽ để số 8. Mới chiên có một lần mà ngon quá chừng. Anh chị em và các bạn ở nhà mình có trồng rau không nè? Cùng làm cái món bánh này và nhớ ăn thiệt nhiều rau giống mình khuyên. Xà lách, rau thơm các loại. Món này thích hợp khi nhà có khách. Mình có thể chiên trước, sau đó thì có thể cho vào lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu, hoặc là mình sẽ chiên lại lần 2. Mình sẽ để ra đây chờ cho nguội, xong sau đó quay lại chiên lần 2 thì cái bánh nó sẽ giòn. Và lúc này mình sẽ chiên áp chảo lửa lớn để nó bung dầu ra. Trước khi chiên lại lần 2 thì mình phải vớt những cái cặn này đi qua một cái rây. Bếp 9 số mình để số 9 luôn. Chờ cho dầu sôi lại. Mình chiên nhanh ở lửa lớn. Dầu phải ngập tôm cho nó chín đồng thời giòn. Khi mình nhìn thấy nó nâu vàng rồi như vậy, vớt ra rồi để đứng lên cho nó chảy dầu. Đó, quá chừng ngon chưa nè.
Khi kiểm tra mình thấy nó nâu vàng vừa đúng ý là vớt ra liền. Cái bột chiên này nó rất giòn luôn, và nhất là với cách chiên 2 lần thì anh chị em và các bạn sẽ có những cái bánh tôm bí đỏ giòn ngon. Nhất là chị em nào có ông xã đi làm, con đi học, mình chiên trước cách này, khi nào cả nhà sum họp mình chiên lại lần 2 thì nó giòn rụm và cả nhà sẽ đều thích. Mình để 180 độ C 3 phút. Tức là 356 độ F. Giòn rụm luôn. Cái rút kartoffel. Giống rút kartoffel hả? Nhưng mà hôm nay đúng rồi, là rút kartoffel là khoai lang đó con. Còn khoai tây, kartoffel là khoai tây. Mình làm với lại bí đỏ đó, giòn rụm luôn. Bây giờ mình sẽ bẻ một cái ra. Anh chị em và các bạn làm xong nhớ đừng có để chồng lại. Nếu mình để chồng lại nó hấp hơi á. Nhưng mà do mình khuyên phải chụp hình, mình thử để ra như vậy nè. Chứ mình nên để thưa ra thì nó giòn lâu. Đó, xuất sắc tuyệt vời, ngon hết hồn luôn á. Bẻ ra một cái nè. Nãy giờ con trai mình nó thử nó nhai rộp luôn. Cái bột chiên giòn á, nó làm cho cái bí, chẳng những bí giòn không thôi mà con tôm cũng giòn rụm. Nhưng mà con tôm á, phía bên trong nó mềm, nó ngọt. Còn cái bên ngoài cái vỏ nó giòn rụm luôn, rồi giòn tan. Anh chị em và các bạn thấy mình khuyên ăn nhai rạo nó hơi mất lịch sự một chút xíu, nhưng mà phải thử để một số các chị em mình biết. Và nhớ kể cho mình khuyên nghe sau khi làm xong. Rất vui để nhận được những phản hồi từ anh chị em và các bạn. Lấy một chén nước mắm cho má đi. Con lấy cái chén, con múc cái nước mắm nó riêng ra. Con biết sao không? Mình phải thử để cho có một số các cô, các dì chưa bao giờ ăn cái món này thì đôi khi sao mới biết ăn. Cũng như con chẳng hạn. Đúng rồi, mà mình phải ăn với rau. Mình cuốn với salad. Đúng rồi, con cuốn vậy đúng á. Rồi bẻ ra cho các cô, các dì nhìn nè. Đó, giòn quá chừng luôn. Cuốn vô. Ngon quá. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình có thêm một món ngon từ bí đỏ với lại tôm. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới.